to favorite art. Và khi cơn mưa đến anh không thể dành trọn cảm xúc về đêm. Tất cả những điều ngọt ngào lãng mạn anh đều gọi tắt là em. Và khi cơn mưa về đâu, anh cũng không biết được đâu. Những gì anh cần nó chỉ đơn giản là ta đã có được nhau. Anh không ngủ trong nhiều ngày rồi. Cơn mưa bao giờ mới đến, nó hạ gục anh trong nỗi nhớ đầy vơi. Nước mắt ướt đẫm đằng sau mi, nỗi đau dành trọn là sau khi cô đơn đêm dài chỉ có anh vây bóng về trong em. Còn lại gì à. Anh muốn giày vò bản thân khi 3 giờ sáng anh cố không ngủ chỉ để cho em một thứ mà em không cần. Anh cố nắm chặt lấy đôi bàn tay khi một bên giữ một bên thì buông, thì làm sao anh có thể không buồn khi cảm xúc nó đã dựng xây. Hả em, mọi thứ bắt đầu thật đẹp, nhưng đằng sau kết thúc trong anh nó chỉ tồn tại nỗi buồn. Nên những con phố mà ta đi qua tất cả đều thuộc về em. Anh bước vào giấy và hút cuộn lại những cảm xúc về đêm. Anh nhớ đến những giây phút em ngồi sát bên, nhẹ nhàng anh hôn lên đôi môi em như một thói quen. Hàng cây khi xưa ta qua anh vẫn luôn khắc tên em. Từ đầu vào vai nhau nhẹ hát câu êm êm. Yêu em yêu em mãi có hay lòng anh vẫn yêu em mãi. Từng lời yêu khi xưa ta trao vẫn đừng chi. Mà giờ đây em đi xa anh mãi, người có biết không anh luôn hoài nhớ. Đừng buồn làm chi em ơi, vì có anh ở đây rồi. Anh chỉ muốn em là của riêng anh, với anh em là chuẩn mực của sự yên lành. Ngồi sau xe em hát vu vơ thỏ con trên bánh, mình chở nhau qua những tháng ngày xanh ngắt một thiên thanh. Anh không ngại trời mưa rơi, chỉ cần cho anh đi thôi đến bất kỳ nơi đâu em tới. Vì đằng sau xe anh, em là ánh mặt trời. Và điều duy nhất không ổn là em đẹp quá em ơi. Và rồi em lạnh lùng quá mức cho phép. Ngắm lại thấy anh và đôi mắt kia đúng là oan gia ngõ hẹp. Anh không cần níu kéo vì lòng dạ đàn bà khó ép. Vì trách mình đã dâng hiến một tâm 100 phá tàn tạ cho em. Em mặc lên người bộ sô gay, còn anh mặc kệ dỗ bộn bề. Bao lời yêu em mà sao lại để gió đông cuốn lấy. Riêng mình anh, ừ điều cần em được anh cuốn lấy. Cuốn lấy những gì anh không muốn thấy. Và từng cơn gió đêm nay như đang lạnh buốt thay. Quên đi hết những gì anh không muốn thấy. Từng dòng cảm xúc về em lại nhẹ nhàng vút bay. Yêu em mãi có hay lòng anh nên yêu em mãi. Từng lời yêu khi xưa ta trao vẫn vững chi. Mà giờ đây em đi xa anh mãi, người có biết không anh luôn hoài nhớ. Đừng buồn làm chi em ơi, vì có anh ở đây rồi. Nhớ đến những giây phút em ngồi sát bên, nhẹ nhàng anh hôn lên đôi môi em như một thói quen. Hàng cây khi xưa ta qua anh vẫn luôn khắc tên em. Từ đầu vào vai nhau nhẹ hát câu êm êm. Căn phòng anh đứng ở đây, cô đơn thì vẫn đông đầy. Còn đâu là những vòng tay với những nụ hôn nồng cháy. Anh mãi đi tìm hạnh phúc để lấp kín lấy căn phòng này. Nhưng hạnh phúc chính là em nên anh tìm mãi vẫn không thấy. Lòng nó vào khung, những kỷ niệm cũ kỹ. Tim anh giờ là thứ hỗn độn khi không em ngự trị. Mà thôi, chuyện đã cũ thì không cần nhắc lại. Những gì mình từng có giờ thì cũng đã chắc phai. Em mạnh mẽ trong tình cảm, còn anh thì không. Nói là ổn nhưng thực sự bên trong thì rông. Để lại đây và dần, trong ngày em được hạnh phúc, vậy là đủ hài lòng. Tim cũng bớt hạnh chúc, em hãy cứ như thế, cứ vui như những ngày đầu. Còn nỗi buồn thì cứ để anh mang nó tận về sau. Anh lại về sau và lần nữa thất bại. Ngày hôm đấy anh thấy được sự bối rối hằn trên đôi mắt ai.